Đây là ở đảo Pulau Pidong, chiếc tàu của người ta đi, người ta để bản lưu niệm lại á. Còn đây là cái tượng, đây là ở đảo Pulau Pidong, đây là tượng của ông già Pidong. Đây là cái cầu Jetty. Tôi tên là Loan Lê. Tôi ở Việt Nam, tại Sài Gòn. Tôi vượt biên cuối năm 1989 đến đảo Pulau Pidong đầu năm 90, và ở đó khoảng 1 năm, sau đó chuyển trại qua Shanghai BC, sống ở đó khoảng gần 6 năm. Tổng cộng ở đảo và ở Shanghai BC đất liền là khoảng 7 năm. Đó, con nói thử. Khi mà trên đường đi từ Mộc Hóa cho tới Campuchia, qua phà Hố Lương tới Campuchia, thì mẹ đi xem một cái toán người đó chỉ có 13 người với mẹ thôi, với lại một cái người dắt đi là tổng cộng là 13 người. Thì tới đó xong rồi người ta đi đâu mình đi đó, chứ mình không có được nhìn xung quanh. Xong rồi mình đi tới đó, tới một cái nhà nghỉ đó, mình nghỉ ở đó xong nửa đêm á, nó kêu mình dậy đi xe lửa xuống cảng Cá Môn Sông để mà đi ra taxi, đi qua tàu nhỏ rồi ra tàu lớn. Thì thời gian đi đó thì tới đó thì gần tới cảng Cá Môn Sông, nó kêu là chuẩn bị, nó phất cờ màu trắng là mình phải nhảy xuống rồi mình chạy theo cái con đường mòn mà nó đốt rồi. Thì nó đốt sợ mìn nổ, sợ mình đạp mìn nó đốt trước, cái khói lên thì mình biết mình đi. Thì chạy vô khoảng 2 cây số thì nó kêu ngừng lại, thì tới cái cảng Cá Môn Sông thì mẹ phải ngồi đó chờ cái ghe nhỏ nó ra. Nhưng mà chờ hoài không thấy ghe nhỏ ra, mới nói bỏ đồ lại hết, lội ra ngoài sông lớn để đi ra tàu lớn. Thì lúc đó mẹ không biết bơi, thì mẹ phải đi đại ra, thì nó cờ hợp thì mẹ coi như là cái nước nó tới mắt mẹ rồi. Thì mẹ thấy một người bơi ra, mặc áo trắng bơi ra, mẹ nắm cổ áo người ta, thì người ta nói buông ra, mà mẹ không buông. Tại vì mẹ nghĩ rằng là mình sắp chết rồi, mình buông ra là mình sẽ chết. Thì mẹ có nói là mẹ ơi cứu con, mẹ Nam Hải cứu con. Thì mẹ giá vậy, cái tự nhiên cái người đó đưa mẹ tới cái tàu lớn, nó bơi tới tàu lớn, nó nắm cọng dây á, cái mẹ nắm cọng dây đó, mẹ ngước lên thì có người ta đẩy mẹ lên tàu, thì mẹ đã uống một bụng nước rồi. Lúc đó là coi như là chuẩn bị, nếu mà không có người đó không có cứu mẹ là mẹ chết rồi. Đó. BBS giúp đỡ người tị nạn rất là nhiều, chứ không phải người tị nạn họ cũng giúp. Như là mình bảo hành gia đình, tất cả những cái gì mình cần tới thì họ sẵn sàng giúp cho mình. Như là làm đơn miễn phí, hoặc là mình làm khi làm mình cần giúp đỡ một cái gì, vấn đề mà như là xin tiền trợ cấp đủ thứ là họ sẵn sàng giúp mình hết.